Những ngày giáp Tết, được ghé thăm một làng quê xinh đẹp là niềm vui của Theo và bạn bè. Làng Thanh Tiên thuộc phường Dương Nổ, nổi tiếng với nghề làm hoa giấy. Theo thích thú khi biết nghề làm hoa giấy ở Thanh Tiên, Huế đã có cách đây hơn 300 năm. Hoa được làm để chưng cúng ông bà tổ tiên ngày Tết và những bông hoa này còn được trang trí ở nhiều không gian sống của người Việt. Được trải nghiệm làm hoa ở một không gian làng quê yên bình xinh đẹp cũng chính là một trải nghiệm mùa xuân xứ Huế vô cùng thú vị của chàng trai nước Pháp. Discover something because I didn't know for the Tet you did the paper flower and it was very cool and nice to know about that, meet people who tell me how to make it. It was a great moment for me.